Chào mừng tất cả các bạn đến với một đất nước mới. Và nếu nhìn cái khung cảnh đằng sau kia thì chắc các bạn khó có thể đoán ra đây là nước quốc gia nào. Mình cũng xin bật mí luôn, hiện nay mình đang ở thành phố Yangon của Myanmar. Có một điều rất là đáng tiếc là cuộc đảo chính sẽ diễn ra năm ngoái ở Myanmar đã khiến đất nước rơi vào khủng hoảng chính trị trầm trọng. Do vậy, tình hình an ninh hiện nay ở Myanmar cũng là một dấu chấm hỏi rất là lớn. Hiện nay mình đang ở một cái quận khá hiện đại ở Myanmar, khung cảnh đằng sau rất là đẹp, rất là hiện đại. Yangon là thành phố lớn nhất của Myanmar và cũng từng là cố đô ở đây. Do vậy cuộc sống ở đây diễn ra rất là nhộn nhịp. Hơn một thế kỷ, Myanmar là thuộc địa của Hàn Quốc và những cái dấu ấn của cái giai đoạn đó vẫn được thể hiện rất rõ ở đây. Ví dụ về mặt kiến trúc, và những ngôi nhà thờ kiểu này chỉ là một trong các công trình được các anh xây dựng trong cái giai đoạn mà là thuộc địa ở Myanmar. Rất là đẹp, rất là ấn tượng. Và ngay đằng sau công trình này là một ngôi chùa tên là Sula. Và các bạn hãy xem bên cạnh một cái gì đó rất là truyền thống, rất là cổ điển, là một cái gì đó rất là hiện đại, một sự pha trộn hay là còn có thể nói là một sự tương phản khá là thú vị. Và bây giờ mời các bạn tiếp tục cùng mình đi khám phá và tìm hiểu về thành phố Yangon này. Ngoại hình của người Myanmar không khác gì người Việt. Tuy nhiên có một bộ phận nhỏ người Myanmar có ngoại hình rất giống Ấn Độ. Không chỉ có ngoại hình mà khi các bạn đi trên phố ở thành phố Yangon này, các bạn còn thấy thoang thoảng ở đây cái mùi của masala, cái mùi của gia vị của những người Ấn Độ, mùi rất là nồng. Do vậy mà khi mà đến Myanmar mình cảm giác là một chân vẫn ở Ấn Độ, một chân ở Đông Nam Á. Có gì rất là hay, sự giao thoa văn hóa cũng là điều dễ hiểu thôi, tại vì Myanmar và Ấn Độ là hai nước láng giềng có chung biên giới với nhau. Do vậy mà cái sự ảnh hưởng của Ấn Độ tới văn hóa của Myanmar là một điều không có gì có ngạc nhiên. Chúng ta đang ở trung tâm của thành phố Yangon và cái cách tốt nhất để đi khám phá trung tâm thành phố là bằng xe xích lô. Xe xích lô đây thực ra là một cái xe đạp, họ gắn thêm một cái bánh xe ở bên cạnh nữa để làm chỗ ngồi cho khách. Phố xá ở đây cũng có cái gì đó rất giống với Việt Nam, không khác gì nhiều. Rất đặc trưng ở Yangon là những con phố kiểu này. Đường phố khá rộng, hai bên là những quán xá. Ở đây có thể là hai làn ô tô có thể tránh nhau được. Có một điều đập vào mắt ngay khi đi Myanmar là rất nhiều người dân ở đây họ bôi một cái chất gì đó màu trắng trắng trên mặt. Ban đầu mình cứ tưởng là trong ngày lễ nào đó thì họ bôi lên. Tuy nhiên khi tìm hiểu thì không phải, đây là một cái loại mỹ phẩm. Loại mỹ phẩm này tên là Thanaka, là một loại cây cũng tên là Thanaka. Và cái loại mỹ phẩm này có rất nhiều công dụng, ví dụ như là để chống nắng, để chống tia cực tím, để dưỡng da. Tất cả mọi người đều sử dụng cái trang điểm Thanaka này, từ đàn ông đến trẻ em, phụ nữ, người lớn, người nhỏ. Và đây là chính là cái cây gỗ Thanaka người ta dùng để làm cái loại kem này. Và cái thanh gỗ của cây Thanaka này họ sẽ chà lên một cái tấm bằng đá như thế này để nó ra một cái loại bột. Sau đó thì là họ dùng cái đó để làm cái trang điểm trên mặt.
Rất là thú vị và cái này chỉ có ở Myanmar không ở đâu khác. Nhiều lấy gì là Bebe cho cái bebe. Cái đó nó lấy gì là làm lao về rồi tụi mày nó mê chuyện này bò bò cháu biển mà chia thì cũng làm gì nó rồi nếu thắt tôi lại bảo thắt tôi lại nè nó cho tôi là Khi chát lên trên mặt có cảm giác rất là mát rượi, rất là dễ chịu. Và cái này đương nhiên mình phải thử khi đến đây rồi. Nó không sao được. Là phu à? Là phu à? Rồi đi nào không à? Và như vậy mình đã trở thành một người Myanmar, một người bản địa thực thụ. Cảm giác rất dễ chịu, rất là mát rượi. Và cái loại mỹ phẩm này có rất nhiều công dụng như vậy mà không dùng rất là đáng tiếc. Nhất là trời nắng như thế này. Có một điều mình rất quý người dân Myanmar là họ rất là hiếu khách, rất là cởi mở và rất là thân thiện. Ví dụ cô này có vừa giới thiệu cho mình cái cây Thanaka này, đã trình diễn xem là sản xuất như thế nào, sau đó thì là giúp mình bôi cái này trên mặt, rất là hay. Tuy nhiên khi trả tiền thì phố nhất định không lấy tiền và phố chỉ giúp. Một điều rất là đáng quý, tuy nhiên mình cũng sẽ trả cô một chút để gọi là cảm ơn cái sự giúp của cô ấy. Đây là quang cảnh buôn bán nhộn nhịp vào buổi sáng ở Yangon. Các khu chợ họp trên đường phố. Có một điều rất dễ nhận thấy là ở đây rất nhiều hải sản rất là phong phú. Cá có đầy đủ chủng loại. Cua biển rất là ngon, tươi. Và cho các bạn xem một món nữa, đó là một loại ốc biển nào đó cực kỳ to vĩ đại luôn. Cửa hàng này bán các loại lạp xưởng, xúc xích, rất giống ở Việt Nam, trông rất là thú vị. Đây là tôm hùm to ngon cùng rất nhiều các chủng loại cá khác nhau, rất là hấp dẫn, rất là bắt mắt. Nếu mà ở đây lâu dài một chút nữa thì chắc chắn là mình sẽ mua về để nấu cái món này. Bây giờ tôi hỏi giá xem cái loại tôm hùm này 1 cân bao nhiêu tiền. How much for 1 kilo? 1 kilo how much? 1 kilo 25,000. 25,000 for 1 kilo. Oh. 1 cân này là 25.000 chiat. 1 cân tôm này cũng không phải là quá đắt. Các khu chợ này chỉ họp trên một vài các con phố chính ở trong trung tâm thành phố và chỉ hoạt động từ khoảng sáng sớm đến tầm 10 giờ là họ lại tan. Các con phố này giao thông bình thường rất là nhộn nhịp, nhưng mà do họp chợ và người dân họp chợ dưới cả lòng đường, do vậy mà các phương tiện giao thông không thể qua lại được. Chắc họ biết điều đó, thế nên là trong thời gian họp chợ thì không có phương tiện giao thông nào đi qua lại đây hết.
Ở đây có một sản phẩm được bày bán rất là nhiều, đó là trứng. Và trứng ở đây khác so với cái loại trứng khác. Ví dụ đây là một loại trứng được bọc trong một cái lớp vỏ bằng vôi thì phải. Có vẻ có thể được muối trong đó. Còn đây là một loại trứng có khả năng là cũng được muối dưới lòng đất, xung quanh bám toàn đất. Rất là hay, thú vị. Như các bạn đã biết thì một bộ phận lớn của người dân Myanmar đã nghèo, thì cuộc đảo chính năm ngoái diễn ra ở Myanmar lại càng đẩy họ vào cuộc sống cùng quẫn hơn. Do vậy chính phủ Myanmar đã xây dựng lên những cái trạm bán những đồ ăn giá rẻ dành cho người dân. Ở đây họ có thể mua một vài nhu yếu phẩm cần thiết cho cuộc sống, ví dụ như trứng, gạo và dầu ăn với giá ưu đãi. Ví dụ một cái túi gạo như này là khoảng 3 cân, giá ngoài chợ lên đến khoảng 7-8 ngàn. Chiat ở đây chỉ bán khoảng 4 ngàn, 4 ngàn rưỡi, có nghĩa là giảm được gần một nửa. Tất cả mọi người đều có thể đến đây mua. Những nơi bán hàng với giá ưu đãi như này hoạt động từ 10 tiếng đồng hồ 1 giờ, và mỗi quận của thành phố đều có một cái nơi như này. Một vấn đề rất lớn ở Myanmar, mặc dù như đã lần trước rồi nhưng không nghĩ là nó sẽ tồi tệ như vậy, đó là việc rút tiền. Hầu như tất cả các máy ATM mình đến, cái máy rút tiền tự động mình đến đều không hoạt động. Ở trong thành phố thì mình chưa nhìn thấy một chút nơi nào để đổi tiền cả. Như vậy là một trở ngại khá lớn. Không biết xử lý thế nào bây giờ. Sau một hồi tìm kiếm thì cuối cùng tìm được một cái có vẻ như là hoạt động. Bây giờ chúng ta vào xem thế nào. Chỉ ít thì cái này có màn hình sáng, chứng tỏ đang hoạt động. Bây giờ thử xem sao. ATM is out of service, cũng không hoạt động. Và thì mãi cuối cùng cũng tìm được một tiệm đổi tiền thế rồi, may quá. May quá đã sống sót và đã có tiền. Các bạn cũng chú ý là khi đến Myanmar vào thời điểm này thì hầu như không máy ATM hoạt động hết. Cho vậy mà các bạn mang rất nhiều tiền mặt đi để đổi tiền ở đây, kể cả tiền Việt Nam cũng được, có thể đổi ở đây được. Và ngôi chùa đằng sau mình có nghĩa là ngôi chùa nổi tiếng nhất ở Myanmar, và cũng là ngôi chùa có ý nghĩa và có tầm quan trọng nhất ở đất nước này. Đó là ngôi chùa Svedakon. Chùa Svedakon là một trong những ngôi chùa đạo Phật linh thiêng nhất ở Myanmar. Đây cũng là một trong những quần thể tôn giáo có ý nghĩa nhất trên thế giới. Ngôi chùa này được xây theo kiểu stupa, đó là một dạng tháp hay còn gọi là phù đồ. Stupa phù đồ là một ngôi chùa mà tương truyền là nơi đây còn lưu giữ một phần di thể của Đức Phật. Quần thể này rộng 46,3 ha và được tương truyền là còn lưu giữ một phần di thể của Đức Phật Gautama. Ngoài ra ngôi chùa này còn được tương truyền là còn lưu giữ 8 cọng tóc của Đức Phật Gautama, một phần của chiếc áo cà sa của Đức Phật Kassapa và một cái bình nước của Đức Phật Konagamana. Bảo tháp chính được bọc hoàn toàn bằng vàng. Khi vào thăm ngôi chùa này thì bạn phải đi theo chiều kim đồng hồ. Và theo truyền thuyết thì ngôi chùa này được xây dựng vào hơn 2.600 năm trước. Do vậy đây là ngôi phù đồ lâu đời nhất thế giới. Và bây giờ chúng ta sẽ đi một vòng xung quanh ngôi chùa này để chiêm ngưỡng vẻ đẹp ở đây.
đây có một cái góc rất là thú vị. Ví dụ đây là cái góc Sunday Corner, là cái góc dành cho những người sinh vào ngày Chủ nhật. Mọi người tới đây để cầu nguyện những điều tốt đẹp nhất cho cuộc sống của mình bằng cách là tưới nước thánh, tưới nước thiêng vào người của Đức Phật. Tới bao nhiêu cái thì phụ thuộc vào tuổi của bạn. Bạn có thể dùng tuổi, ví dụ bạn 30 tuổi, bạn 40 tuổi, bạn 50 tuổi thì sẽ tưới gần đấy lần. Còn nếu bạn không có thời gian thì bạn có thể dùng cái số này. Vì tại mỗi cái cột này sẽ có một cái số riêng. Ví dụ cột này sẽ là 6, bên phải này sẽ là số 6. Thì bạn nếu mà không có nhiều thời gian thì bạn có thể tưới 6 lần thôi. Như vậy mình sẽ đổ 6 lần cái cốc nước này vào người của Đức Phật. 2 for future. Sau đó là phải lấy một cốc nước đầy để bên ngoài này để cầu những điều tốt đẹp nhất cho tương lai. Và như vậy đã xong mọi thủ tục. Có một thủ tục nữa cũng nên làm khi các bạn đến thăm ngôi chùa này, đó là đánh chuông, đánh 3 cái để có thể chia sẻ những cái hạnh phúc, những cái niềm vui và chia sẻ những sức mạnh của mình đối với những người thân, gia đình của bạn. Trên đầu Đức Phật là một chiếc quạt và một bông hoa sen. Bây giờ mình sẽ chỉ cho các bạn thấy ý nghĩa của cái này. Và các bạn ở dưới này có một cái dòng dọc, bạn có thể kéo cái này 5 lần để quạt mát cho Đức Phật. 1 2 3 4. Và các bạn có thể thấy nghe cái tiếng kéo kẹt ở trên đúng không ạ? Khi làm việc này thì các bạn không chỉ quạt mát cho Đức Phật, mà ngoài ra việc này còn có ý nghĩa rằng các bạn làm thanh tịnh, làm tinh khiết cái đầu óc của mình, cái suy nghĩ của mình, những cái giải thoát mình khỏi những stress, những cái cám dỗ, những cái bụi trần. Rất là ý nghĩa. Ở Myanmar, nhai trầu vẫn làm hoạt động rất là phổ biến. Mặc dù là có khuyến cáo về một vài cái ảnh hưởng về sức khỏe có thể xảy ra khi nhai trầu. Ví dụ như nhai trầu có thể gây nên huyết áp cao hoặc là những bệnh về đường miệng. Các quầy bán trầu ở đây các bạn có thể thấy là khắp nơi trên thành phố, mọi góc phố, kể cả người trẻ, người già, đàn ông, đàn bà, thanh niên, trẻ nhỏ đều nhai trầu. Người dân đây nhai trầu chiếu để cảm giác lâng lâng, cảm giác kích thích có được từ các thành phần của trầu. Và khi nhìn vào cái cửa hàng bán trầu này thì các bạn có thể thấy được cái mức độ thông dụng của việc nhai trầu ở Myanmar như thế nào. Cửa hàng này ví dụ có 4 người đàn ông bạn đứng bán hàng thì mới có thể đủ cho khách. Hiện nay mình đang ở khu chợ TD Mangala, là một khu chợ nông sản lớn nhất ở Yangon, Myanmar. Bây giờ chúng ta sẽ vào khám phá ngôi chợ này nhé. Lá trầu là một mặt hàng được buôn bán ở đây rất là nhiều, và như các bạn đã biết thì người Myanmar, cả đàn ông lẫn đàn bà đều rất ưa chuộng việc nhai trầu. Kể cả những người rất trẻ tuổi, đàn ông lẫn đàn bà môi đều đỏ vì nhai trầu. Khi mới đầu nhìn thì không phải không quen lắm, tại vì bình thường thì ở Việt Nam thì chỉ thấy các cụ già thì mọi nhai trầu thôi, nhưng người trẻ không bao giờ nhai hết. Trầu đây bao la bạt ngàn, cơm ăn nào là lá trầu.
chuối cũng là một loại nông sản rất là phổ biến. Cảnh bày bán những bông chuối như thế này trước các cửa hàng có gì đó trông rất là hay, rất là đẹp. Hoa quả Myanmar cũng đặc biệt phong phú, cũng rất nhiều chủng loại không thua kém gì Việt Nam mình. Có một điều đặc biệt ở đây nữa là người Myanmar bán rất nhiều lá chè. Họ có thể sử dụng làm nhiều món khác nhau, ví dụ làm salad chẳng hạn. Đây là một loại quả hay một loại hạt mà mình chỉ xác định là loại hạt gì. Vỏ rất là cứng, bên trong mình có cái hạt này có thể ăn được thì phải. Trong chợ này có một khu riêng bán các đồ khô, cá, tôm, tép, rất nhiều loại. Mùi trong này hơi nặng một chút. Cái này trông giống như một loại mắm tôm, đúng rồi, mắm tôm giống của Việt Nam mình. Đây các bạn có thể thấy là công đoạn trực tiếp người ta làm mắm tôm hoặc là mắm cá hoặc là mắm ngay tại trận ở đây. Thảo nào mùi đây khá nặng mà cũng rất là hay. Còn đây là khu bán đồ ăn uống, một dạng cơm bụi ở chợ. Trông khá là hấp dẫn. Ngoài ra ở khu trại còn rất nhiều các loại đồ ăn vặt khác như đồ chiên, đồ nướng. Và như vậy mình vừa giới thiệu cho các bạn những đặc điểm nổi bật nhất ở thành phố Yangon, là thành phố lớn nhất ở Myanmar. Hy vọng các bạn thích video vừa rồi và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo ở Myanmar. Xin chào và hẹn gặp lại.